Xin chào các bạn đã trở lại với Phonic Game. Đến với series tóm tắt cốt truyện hay nhưng mà ít ai biết đến, thì ở video này mình sẽ tóm tắt cốt truyện của một tựa game nói về mặt tối công nghệ, đó chính là Watch Dogs. Phát triển và phát hành bởi Ubisoft, ra mắt vào năm 2014. Tuy về mặt đồ họa và gameplay không được ổn cho lắm, nhưng Watch Dogs vẫn là một sản phẩm có phần nội dung cốt truyện được xây dựng khá ấn tượng. Game đã phát hành 2 phần và phần 3 sẽ ra mắt vào năm 2020. Watch Dogs là tựa game thế giới mở sở hữu lối chơi mang phong cách đậm chất hành động, và để đi sâu vào phần cốt truyện thì mình sẽ nói sơ về bối cảnh của game. Watch Dogs lấy một bối cảnh giả tưởng tại thành phố Chicago, nơi mà lúc này được quản lý bởi một mạng lưới siêu máy tính có tên là CTOS, một hệ thống được tạo ra bởi tập đoàn Bloom. Siêu máy tính này sở hữu tất cả thông tin cá nhân và kết nối với gần như mọi thiết bị điện tử trong thành phố. Điều này khiến cho mọi người tin rằng CTOS là bước tiến của một cuộc sống tương lai với khả năng tìm kiếm và quản lý mọi thứ nhanh hơn và dễ dàng hơn. Nhưng họ không hề nghĩ đến việc sẽ ra sao nếu siêu máy tính này bị hack. Với sự xuất hiện thầm lặng của các thiên tài máy tính, họ bắt đầu tìm kiếm những lỗ hổng từ hệ thống CTOS. Từ đó cũng nhìn thấy được những thiếu sót từ hệ thống này. Câu chuyện trong Watch Dogs bắt đầu vào khoảng tháng 10 năm 2012 tại khách sạn Merlot. Nhân vật chính là Aiden Pearce cùng với cộng sự Damien đang thực hiện một phi vụ trộm cắp công nghệ cao. Nhiệm vụ của Aiden là trà trộn vào bên trong khách sạn, dùng điện thoại để hack vào hệ thống quản trị của khách hàng. Damien ở bên ngoài sẽ sử dụng máy tính để hack tài khoản ngân hàng của những người đang sử dụng wifi tại khách sạn và thực hiện lệnh rút tiền về một tài khoản ảo. Tuy nhiên, tưởng chừng mọi việc sẽ ổn thỏa thì bất ngờ Aiden phát hiện có một hacker thứ ba cũng đang truy cập vào hệ thống quản trị, và nguy hiểm hơn là cá nhân này đã kích hoạt lệnh báo động, đồng thời truy ngược lại thông tin của cả hai. Aiden do không muốn bị lộ thông tin nên đã yêu cầu rút lui, trong khi Damien lại muốn Aiden giữ kết nối với hệ thống quản trị để ông ta có thể tìm ra danh tính của tên hacker bí ẩn. Aiden đã đánh liều sự an toàn của mình và cố gắng giữ liên kết lâu nhất có thể, nhưng anh vẫn phải rút khỏi khách sạn và cuối cùng kế hoạch thất bại. Sau vụ tấn công, toàn bộ thông tin cá nhân của Aiden và Damien được gửi đến một tổ chức bí ẩn. Tổ chức này đã liên hệ một sát thủ tên là Maurice. Tên này được lệnh phải hăm dọa Aiden. Hắn dùng súng bắn thủng lốp xe của gia đình Aiden, khiến xe anh bị lật và gây nên cái chết của người cháu gái Lina. 11 tháng sau, Aiden truy lùng Maurice tại phòng thay đồ của một sân vận động bóng chày. Anh tra hỏi hắn về tổ chức bí ẩn để giao nhiệm vụ tấn công gia đình anh. Maurice mặc dù là người được nhận chỉ thị trực tiếp, nhưng hắn không hề biết gì về tổ chức này. Khi bước ra khỏi phòng thay đồ, Aiden bị tấn công bởi một tên côn đồ trong nhóm của Maurice. Nhưng sát thủ Jordan Jean đã xử lý hắn, đồng thời gọi cảnh sát đến để đánh lạc hướng vụ ám sát thành một vụ xả súng giữa các băng đảng. Cảnh sát ập đến khiến Aiden phải ngắt điện toàn thành phố và thoát khỏi sân vận động mà không để lại dấu vết. Trở về nhà trọ, Aiden xem các manh mối và nhớ lại vụ tai nạn kinh hoàng. Mọi manh mối lúc này đều dẫn đến ngõ cụt, và anh cảm thấy bất lực trong việc tìm ra kẻ đứng sau cái chết của Lina. Hôm sau, Aiden trở về nhà để dự sinh nhật của cháu trai Jackson. Anh gặp lại người em gái Nico, nhưng một lúc sau, anh biết rằng Nico đang bị một kẻ nào đó đe dọa qua điện thoại. Aiden truy đuổi hắn và cuối cùng cũng bắt được. Để lần ra kẻ đứng sau vụ đe dọa, Aiden đã hack vào trung tâm hệ thống CTOS và nhờ đến sự giúp đỡ của một hacker mang codename là Bad Boy 17. Trong lúc chờ đợi kết quả từ Bad Boy 17, Aiden nhận được cuộc gọi từ Jordan, yêu cầu anh thực hiện một nhiệm vụ chở hàng. Cụ thể là chở một tên tội phạm đang bị truy nã cho một phi vụ thất bại đến gặp Lucky Quinn, chủ câu lạc bộ Chicago South. Sau vụ giao hàng, Aiden nhận được cuộc gọi từ Bad Boy 17 và anh ta yêu cầu được gặp mặt trực tiếp. Đi theo các chỉ dẫn, Aiden đã gặp được Bad Boy 17, nhưng đó không phải đàn ông, mà là một cô gái tên là Clara. Clara là thành viên trong tổ chức DedSec, một tổ chức hacker khét tiếng trong thành phố, và cô đã cấp quyền cho Aiden sử dụng hệ thống của tổ chức để tìm ra kẻ đứng sau vụ hăm dọa tại nhà Nico. Việc tìm kiếm dẫn Aiden đến với kẻ chủ mưu. Đó chính là người bạn Damien, cộng sự cũ của anh trong phi vụ tại khách sạn Merlot. Damien hẹn Aiden đến công viên trung tâm để gặp mặt. Damien tiết lộ cho Aiden biết rằng thông tin của họ đã bị lộ từ phi vụ khách sạn Merlot, dẫn đến việc cả hai bị nhóm sát thủ tấn công. Damien muốn hợp tác với Aiden để truy lùng hacker bí ẩn đã thâm nhập hệ thống bảo mật trong phi vụ thất bại năm xưa. Nhưng vì Aiden không muốn dính dáng đến Damien cũng như khơi lại ký ức đau buồn về Lina, nên anh đã từ chối tham gia. Đáp trả lại lời từ chối của Aiden, Damien đã bắt cóc Nico làm con tin. Damien buộc Aiden phải truy lùng tên hacker thông qua một địa chỉ IP. Để giải mã IP này, Aiden đã gọi Clara đến căn hộ của mình, nhưng chưa kịp tìm ra manh mối thì một nhóm sát thủ ập đến, buộc cả hai phải rời khỏi căn hộ và bỏ trốn. Sau cuộc đột kích, Aiden liên lạc cho Clara.
Tuy khá hoang mang nhưng cô vẫn quyết định giúp Aiden tìm ra địa điểm trú ẩn mới nằm ở một cơ sở bỏ hoang. Tại đây, cả hai đã lần ra manh mối rằng địa chỉ AP là của băng nhóm Black Veroy nằm trong một khu nhà hoang. Aiden cũng nhận dạng được Iraq, thủ lĩnh của hội Black Veroy. Ngoài ra, Aiden còn tìm thấy một căn phòng mà anh không thể hack vào được mà chỉ có thể mở bằng thẻ từ trên người của Iraq. Để kiếm thêm đầu mối, Aiden tìm đến Bedburg, em họ của Iraq, với sự giúp đỡ của Aiden từ bên ngoài. Bedburg đã đột nhập vào căn phòng bí mật nhưng khi đang tải dữ liệu thì bị phát hiện. Một lúc sau, Bedburg vẫn còn sống và liên lạc với Aiden. Hắn ta nói rằng đã kịp tải một phần nhỏ dữ liệu cho anh và chúng chứa nhiều thông tin bảo mật, nhưng phần lớn các dữ liệu đều đã được mã hóa. Không hài lòng với thông tin có được, Damien vẫn giữ Nico làm con tin và bắt Aiden phải tiếp tục tìm cách giải mã dữ liệu. Nhưng với khả năng hạn chế của mình, Clara không thể làm gì hơn nên đã hướng dẫn Aiden tìm đến T-Bone, tên thật là Raymond Kenney, và cũng là người đã tạo ra đoạn mã hóa. T-Bone là người góp công lớn giúp tập đoàn Bloom tạo nên CTOS, nhưng sau đó đã bị đuổi do ông ta tố giác Bloom xâm phạm quyền riêng tư của người dân Chicago. Thông tin của Clara dẫn Aiden đến một quán rượu. Tại đây, Aiden đã gặp T-Bone. Ban đầu T-Bone tỏ ra không mấy thiện cảm khi gặp anh, nhưng sau vài phi vụ, cuối cùng T-Bone cũng đồng ý giúp Aiden giải đoạn mã hóa mà anh đã thu thập được ở căn cứ của Iraq. Aiden quay trở lại căn cứ của Iraq để thu thập phần dữ liệu còn lại. Anh cũng chạm trán với Iraq và giết hắn trong một cuộc đấu súng. Tại nơi trú ẩn, trong khi đang phấn khởi trong việc giải mã thông tin thì cả nhóm bị một tên hacker có biệt danh là GB Default xâm nhập vào hệ thống, ăn cắp và xóa toàn bộ file của họ. Đồng thời, tên này còn gửi một đoạn file ghi âm là bằng chứng cho thấy Clara chính là người đã chỉ điểm cho tổ chức bí ẩn trong phi vụ 1 năm về trước, tiết lộ thông tin của Aiden và Damien, dẫn đến cái chết của Lina. Trong cơn giận dữ, Aiden đã đuổi Clara ra khỏi nhóm. Do mất hết dữ liệu, Aiden hẹn gặp Damien để câu giờ cho T-Bone truy tìm vị trí của Default. Aiden nói thẳng với Damien rằng anh biết ông ta đang có giao kèo với tập đoàn Bloom và đang lợi dụng Aiden để lấy các dữ liệu bí mật trong ổ cứng của Iraq. Aiden yêu cầu Damien phải để anh nói chuyện với Nico. Trong cuộc gọi, Aiden đã âm thầm gửi cuộc hội thoại đến chỗ T-Bone để ông ta tìm kiếm vị trí của Nico. Tuy nhiên, Damien đã cắt ngang và dằn mặt Aiden bằng cách tung hết thông tin của anh lên mọi phương tiện truyền thông, khiến Aiden bị phát lệnh truy nã toàn thành phố. Điều đó buộc Aiden phải nhanh chóng tìm ra số dữ liệu đã bị Default đánh cắp. Aiden đã tìm được vị trí của Default và biết rằng hắn đang đánh DJ tại một hộp đêm. Aiden đã truy đuổi Default và lấy lại được toàn bộ dữ liệu để T-Bone có thể tiếp tục giải mã. Nhận được kết quả tìm kiếm qua cuộc hội thoại mà anh đã gửi trước đó, Aiden biết được Nico đang bị giam tại một bến tàu. Sau khi hướng dẫn Nico thoát khỏi bến tàu, Aiden lập tức chở hai mẹ con rời khỏi Chicago trước khi quay trở lại và giải quyết tất cả mọi chuyện. Sau đó, T-Bone gọi điện thông báo cho Aiden rằng ông đã giải mã xong đống dữ liệu và chúng dẫn đến kẻ đã ra lệnh cho tên sát thủ Morris bắn hạ xe của Aiden 1 năm trước, chính là Lucky Win, chủ câu lạc bộ Chicago Soul và cũng là chủ của khách sạn Murloc. Ngay lập tức, Aiden đến Murloc truy lùng và khiến Quinn phải trốn vào phòng bí mật của ông ta. Aiden dù không thể bắn hạ Quinn vì căn phòng được bọc bởi kính chống đạn, nhưng Aiden có thể hack máy trợ tim của Quinn và để ông ta chết chậm rãi trong căn phòng của mình. Trước khi chết, Quinn tiết lộ rằng việc ông sai người tấn công gia đình Aiden là bởi vì ông ta nghĩ rằng Aiden đang tìm một đoạn băng ghi lại hành vi giết người của thị trưởng thành phố tại khách sạn Murloc. Lucky Win muốn là người duy nhất sở hữu đoạn băng này để ông ta có thể tống tiền thị trưởng. Nhưng sự thật thì Aiden 1 năm trước chỉ truy cập vào hệ thống của khách sạn Murloc để thực hiện phi vụ rút tiền, nhưng bị Quinn phát hiện nên ông ta đã sai Clara tìm tung tích của hai kẻ xâm nhập hệ thống, dẫn đến việc Maurice tấn công gia đình Aiden và vô tình giết chết Lina. Trước khi trốn thoát khỏi khách sạn Murloc, Aiden đã gửi đoạn video cáo buộc ngài thị trưởng cho T-Bone. Về phần Damien, ông ta đã liên lạc với Aiden và nói rằng Clara đã yêu cầu lập một thỏa thuận rằng cô sẽ để Damien giết mình vì năm xưa chính cô là kẻ chỉ điểm. Bù lại Damien sẽ phải thả Nico, nhưng Clara không hề biết rằng Aiden đã cứu Nico trước đó. Aiden nhanh chóng tìm vị trí của Clara và chạy ngay đến chỗ cô. Clara lúc này đang đứng trước mộ của Lina, không hề biết rằng Damien đã cử một nhóm sát thủ đến giết cô. Ngay khi nhìn thấy Aiden, cô bị nhóm sát thủ giết chết. Tự dày vò chính mình sau cái chết của Clara, Aiden liên lạc với T-Bone và quyết định cùng nhau chấm dứt mọi chuyện. Aiden đã kết nối vào hệ thống vệ tinh và khởi động lại toàn bộ hệ thống trung tâm của CTOS, đồng thời khiến Chicago rơi vào tình trạng mất điện cục bộ. Nhờ vậy, Aiden đã xác định được Damien đang lẫn trốn tại một ngọn hải đăng.
Trên ngọn hải đăng, sát thủ Jordi cũng xuất hiện. Tưởng chừng đó là sự hỗ trợ nhưng thực chất là Jordi đang thực hiện một hợp đồng sát thủ mới, đó là giết Aiden và Damien. Aiden nhanh trí cho nổ ngọn đèn khiến Jordi bị choáng. Anh chụp lấy khẩu súng và kết liễu Damien. Ngay sau khoảnh khắc đó, bản thân Aiden cũng dần hiểu ra sự thù hận đã thay đổi con người anh. Nó khiến anh mệt mỏi và lạc lối giữa những lời nói dối. Sự giết chóc lặp đi lặp lại, những vết thương mà nay ngày càng sâu, và quan trọng là những người anh yêu thương giờ chẳng còn có thể gặp mặt. Và đó là tóm tắt cốt truyện của tựa game Watch Dogs. Các bạn cảm thấy câu chuyện này như thế nào? Hãy để lại comment bên dưới nha. Đừng quên bỏ lại một like, share và theo dõi cho Fortnite Game. Mình là Zino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.